Chào mừng đến phần 2, giờ ta không nói tim nữa, mà nói não lượng tử. Hy vọng lần này cậu không biến ký ức thành lỗi phần mềm nữa. Tôi đã bật chế độ record 4K cho video này rồi. Các nhà khoa học phát hiện loài tảo biển Cryptophy algae duy trì trạng thái lượng tử trong protein quang hợp ngay ở nhiệt độ phòng. Đáng lẽ ấm thế thì phải mất coherent ngay. Phát hiện tảo biển duy trì trạng thái lượng tử rất quan trọng vì năm 1994, Roger Penrose, nhà vật lý đạt giải Nobel, cùng Stuart Hammond, bác sĩ gây mê và giáo sư Đại học Arizona, đã gây chấn động khi công bố giả thuyết OR. Họ cho rằng thay vì chỉ là một cỗ máy sinh học thuần túy, não bộ còn chứa những vi ống microtuôn bên trong tế bào thần kinh. Chính các vi ống này có thể duy trì trạng thái lượng tử, nơi một hạt có thể tồn tại đồng thời trong nhiều khả năng khác nhau trước khi sụp đổ về một kết quả duy nhất. Nếu đúng như vậy, não người không chỉ là một bộ xử lý sinh học, mà còn giống như một máy tính song song tự nhiên, vận hành trên nền tảng lượng tử để tạo ra ý thức. Giả thuyết này lập tức bị phản đối dữ dội, vì đa số các nhà khoa học tin rằng bộ não quá nóng và quá nhiễu để giữ được trạng thái lượng tử. Nếu tảo làm được, thì não người ở 37 độ C không chắc đã quá nóng. Có thể trong não có cấu trúc giữ được trạng thái lượng tử. Ở hành tinh tôi, cloud ký ức lưu cả mùi cà ri hàng xóm. Nhưng nếu nút quantum memory hỏng thì ký ức tải ngược về thời đồ đá. Nếu nghiên cứu là đúng thì khi chúng ta trải nghiệm một sự kiện, ý thức của chúng ta tương tác với trạng thái này và khiến nó sụp về một kết quả cụ thể, gọi là collapse. Nói cách khác, trải nghiệm của mỗi người chọn kết quả trong nhiều khả năng tiềm năng, nên không phải mọi người sẽ nhận cùng một kết quả. Tức là hai người có cùng dữ liệu ký ức tiềm năng, nhưng trải nghiệm khác nhau, kết quả quan sát khác nhau. Vậy ra tất cả những lần mình thấy dế vu hay có linh cảm, đều là collapse lượng tử trong não của mình chọn riêng. Chính xác, ví dụ, hai người xem cùng một bức tranh, não lượng tử của mỗi người chứa nhiều khả năng cảm xúc, nhận thức khác nhau. Khi trải nghiệm, mỗi người collapse về một trạng thái riêng, và do đó mỗi người sẽ cảm nhận màu sắc, cảm giác, ký ức liên quan khác nhau. Đó cũng là cách giải thích hiện tượng dế vu. Não đang mát ký ức tiềm năng với trải nghiệm hiện tại. Khi collapse xảy ra, bạn cảm thấy quen thuộc dù sự kiện thực sự chưa từng xảy ra. Nếu lượng tử giúp tảo biển xử lý ánh sáng hiệu quả, thì trong não, lượng tử có thể giúp ta xử lý thực tại. Nhưng thực tại ấy không đến liền mạch, não phải cắt ghép như một bộ phim mà chính ta đang xem. Mắt chúng ta không ghi hình thế giới liên tục. Khi mắt đảo nhanh, saccade két, não tạm thời tắt tín hiệu thị giác để tránh hình ảnh bị nhòe. Vậy nên mắt chỉ chụp lại từng khung hình rời rạc. Hãy tưởng tượng bạn nhìn một quả bóng đỏ đang lăn trên sân cỏ xanh. Mắt không theo dõi liên tục mà chỉ bắt được vài vị trí rời rạc của quả bóng. Chính não ghép các khung hình rời rạc đó lại, biến thành chuyển động mượt mà, như thể quả bóng lăn trôi chảy không ngừng. Cũng như một bộ phim, chỉ là hàng loạt khung hình tĩnh, nhưng khi chiếu nhanh, mắt và não tạo ra cảm giác chuyển động liên tục. Cả hình ảnh lẫn màu sắc đều trở nên sống động. Những gì chúng ta nhìn chưa hẳn là thế giới thực. Não không chỉ ghi nhận thông tin, mà còn quyết định và dựng lại mọi thứ chúng ta thấy, từ ánh sáng, màu sắc, chuyển động, đến hình dạng và mối quan hệ giữa các vật thể. Mỗi giây, não tái tạo một phiên bản của thế giới dựa trên trải nghiệm, ký ức và dự đoán. Vậy thế giới mà chúng ta nhìn thấy có thật, hay chỉ là sản phẩm đã được não quyết định? Có thể ý thức chính là bản dựng phim liên tục mà não chiếu ra cho chúng ta, khiến mọi thứ hiện lên như một thực tại duy nhất, mặc dù thực ra là một bản mô phỏng nội tại. Bản dựng này không chỉ nằm trong não, mà còn kết nối với cloud, mở rộng ý thức ra ngoài giới hạn cơ thể. Nếu mọi người collapse khác nhau thì không ai thật sự thấy cùng một thế giới. Đúng vậy, mỗi trải nghiệm là một lựa chọn lượng tử duy nhất. Là mỗi người sống trong vũ trụ riêng của chính mình. Không chỉ sống trong, mà còn là đạo diễn của bộ phim ấy.